Anh em sẽ không thể tin được điều này đâu. Mikel Arteta, Vincent Kompany, Erik ten Hag, Xabi Alonso, Xavi và Enzo Maresca đều có chung một điểm. Đó là vào một thời điểm nào đó, họ hoặc là từng thi đấu dưới sự dẫn dắt của Pep Guardiola, hoặc đã trực tiếp học hỏi từ ông ấy. Pep thực sự đã tạo ra cả một thế hệ huấn luyện viên. Người đàn ông này thực sự đang tạo ra một biệt đội Avengers của thế giới bóng đá. Và phần hài hước nhất là tất cả họ đều sao chép một thứ gì đó từ ông. Một vị chiến lược gia thì muốn kiểm soát bóng tới 90%, người khác lại biến thủ môn thành một tiền vệ. Một người khác nữa thì xếp các trung vệ đứng ngang hàng với tiền đạo. Bây giờ, bạn thực sự có thể xem một trận bóng và ngay lập tức nhận ra ai là người đã nghiên cứu chiến thuật của Pep. Ở thời điểm hiện tại, đối thủ lớn nhất của Pep về cơ bản lại chính là những học trò của ông.